Cái chiếc 60 này chuẩn bị làm lại mới ha. Thì chất lượng của nó cũng còn được, nhưng mà bây giờ mình tiến hành mình làm luôn rồi cho nó chạy tốt hơn. Chỉ có động cơ đầu đi thôi nha, còn lại tất cả mình sẽ mở để mình làm hết luôn. Giờ đã hoàn thành rồi đó. Vô đứng với máy em chụp. Vô đi, vô đi. Ngay à. Rồi, 1, 2, 3. Rồi xong, cảm ơn anh. Thôi, được rồi. Rồi mở môi đi. Rồi, vậy là vô xong. Kết thúc video, cảm ơn mọi người nha. Cái này về Nha Trang, Khánh Hòa. Rồi, chào mọi người nha. Đây là kho máy hiện tại của mình. Chào mọi người nha. Bây giờ mình xin cập nhật tình hình máy của tháng 3 tháng 4 2019 á. Thì bây giờ kho cũng còn rất nhiều, bữa nay cũng mới về thêm cái lô 6 máy nữa từ Thái. Còn cả tuần sau cũng về thêm 9 chiếc nữa. Thì mọi người cứ đến xem máy mà về liên tục ha. Giờ mình quay sơ sơ trước mọi người xem. Những cái lô máy mới ráp vô nè. Chất lượng còn cao. Đây, những chiếc này chưa mới rút công ra luôn. Mình sáng đang bắt vô, nó còn nguyên hiện trạng nó về đây. Có một số máy đẹp nữa mới về luôn. Đây, máy đẹp mới về. Đây là kho nè, kho mình về cũng còn nhiều máy lắm. Máy giặt thì 70G, còn 105X, còn 2 chiếc đây 95 có ở đây. Còn ở phía sau này là những máy đã bán nè, cũng bán được 4-5 chiếc. Mấy bên này cũng bán 4-5 chiếc, đang bảo dưỡng cho khách gần xong rồi, xong là mình lên xe mình giao thôi.
Chào mọi người, bữa nay về thêm một container, hai container chứ, của máy gạch và điện hợp, tổng cộng 6 chiếc á. Máy này chất lượng 90% hết nha. Để bây giờ mình chuẩn bị xuống máy xong rồi mình sẽ quay từng chiếc cho mọi người xem ha. Rồi, cảm ơn mọi người nha. Rồi, cái này lô máy cài mới về 10 chiếc nè, 3408 với 4G08, giờ đang gáp vô hoàn chỉnh ha. Rồi, mọi người cứ tới xem được rồi đó. Hello. Đây mấy cái lô máy này mới về cũng còn ok lắm. Số đó đây. Đang xuống 10 chiếc mới đủ nha. Giờ xuống được mới hơn có 7 chiếc à hả? 8. Rồi từ từ xuống tiếp nha. Đây là cái nơi mà mình làm bảo dưỡng máy á. Sau khi bán cho khách xong là mình đem ra đây mình sửa soạn lại máy, với lại bảo dưỡng thay nhớt hay là làm đồng sơn gì lại cho khách miễn phí ha. Đây số máy đang làm, mấy chiếc xong rồi thì đậu đó rửa rồi. Cái này mới nhận nè, cái này đang làm nè, mở ra hết vậy ha. Đây cũng đang làm luôn. Máy cài 6010 cũng đang làm. Cái này là máy dẫn mới nè. Nói chung làm nhiều tùy theo mức độ các bác làm. Rồi, xin chào mọi người nha. Nếu mà mọi người cảm thấy thích cái kênh video của mình á, thì ở phía đây nè sẽ có hiện cái nút đỏ đỏ, nút đăng ký á, thì mọi người nhấp vào đó là mọi người sẽ theo dõi cái kênh bán hàng của mình. Rồi ủng hộ mình bằng cách like video ha. Cảm ơn mọi người nha. Đây là ở phía dưới công ty nha mọi người. Thì cái địa chỉ của mình đây là đường quốc lộ 53 nè ha. Mình ở ngay đầu đường quốc lộ 53, địa chỉ số 167 á. Huyện Long ý của ấp Long Thuận A, xã Long Phước, huyện Long Hồ của tỉnh Vĩnh Long. Thì mọi người muốn dễ đi hơn thì cứ gần xa xa đây có một cái chỗ, cái tòa nhà trắng trắng là cái bệnh viện đa khoa tỉnh Vĩnh Long á. Thì hỏi người ta bệnh viện đa khoa ở đâu là công ty mình cách đây có khoảng đúng cây số, qua một cái cầu me lớn nha. Cầu me lớn. Rồi, cảm ơn mọi người nha.